Đại chúng thân mến, trước khi tôi đi vào phần đầu tiên của bài pháp hôm nay, cho phép tôi được nói một điều rất thật lòng. Nếu những lời sắp được thốt ra đây chạm đến đúng nghiệp, đúng duyên, đúng khúc quanh tâm linh mà đại chúng đang tìm kiếm, thì tôi xin mời đại chúng hoan hỉ nhấn vào nút đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi bài pháp sau này, mỗi câu chuyện sau này, mỗi hơi thở tu học sau này đều đến với đại chúng đúng lúc, đúng thời, đúng nhân duyên, giúp thay đổi cả một đời, thậm chí nhiều đời. Và giờ đây, tôi xin được cùng đại chúng bước vào phần đầu tiên, nền tảng của toàn bộ pháp thoại hôm nay, nói về năng lực hồi hướng công đức cho cả dòng họ trong nhiều đời nhiều kiếp. Một năng lực nhiệm màu mà chính Kinh Địa Tạng đã khai thị rõ ràng, không chút ẩn dụ, không chút mơ hồ. Phần 1. Năng lực hồi hướng công đức cho dòng họ trong nhiều đời nhiều kiếp. Đại chúng ạ, khi chúng ta mở cuốn Kinh Địa Tạng ra, có một điều lặp lại rất nhiều lần. Công đức từ một niệm, một câu, một tâm chân thành của người con nơi dương thế có thể vượt qua vô số cõi. Vượt qua những tầng nghiệp lực tối tăm mà cha mẹ, ông bà, tổ tiên nhiều đời đang phải mang vác. Đây không phải lời văn mang tính biểu tượng. Đây là sự thật vận hành theo luật nhân quả, luật cộng nghiệp và đặc biệt là luật giao thoa giữa thiện nghiệp và dòng huyết thống mà Đức Địa Tạng Vương đã nhìn thấy trong vô lượng kiếp Ngài hành đạo. Tại sao chỉ một người tu mà 7 đời được nhờ? Tại sao chỉ một người tụng Kinh Địa Tạng mà vô số người trong cùng gia tộc được siêu độ? Tại sao chỉ một chút tâm lành của con cháu lại có khả năng chuyển hóa những áng mây nghiệp nặng nề của tổ tiên? Bởi vì thưa đại chúng, trong tất cả các mối liên hệ của cuộc đời, huyết thống là mối liên hệ bền chặt nhất về mặt nghiệp lực, mạnh hơn duyên vợ chồng, mạnh hơn duyên bằng hữu, mạnh hơn cả duyên thầy trò. Một sợi tóc của chúng ta chứa thông tin của cả dòng họ, thì mỗi tâm niệm thiện của chúng ta cũng chứa sức mạnh, nâng đỡ cả dòng tộc. Nghiệp không phải một tảng đá đứng yên, nghiệp là dòng nước chảy, và khi người con đời này tu tập, tích công đức, cúng dường, lễ bái, tụng kinh, giữ giới, thì công đức ấy như dòng nước sạch đổ về, khiến cả con sông nghiệp lực của gia tộc thay đổi hướng chảy. Một người có thể làm được điều ấy vì một người có thể thay đổi mạch vận động của nghiệp. Trong Kinh Địa Tạng, Đức Phật nói rất rõ, khi con cháu còn sống mà tạo phúc, mà tụng kinh, mà tu tập, mà hồi hướng, thì những người đã khuất, dù còn đang ở cảnh giới tối tăm, cũng được lợi lạc ngay lập tức. Như người bị giam trong ngục tối, bỗng nhiên thấy ánh sáng từ khe cửa lọt vào, họ biết rằng có ai đó bên ngoài đã nghĩ đến họ, đã làm điều gì đó cho họ. Đại chúng thử nghĩ xem, nếu cha mẹ ta, tổ tiên ta đang chịu khổ mà trong khoảnh khắc nào đó, họ biết rằng chính con cháu mình đang thắp một ngọn đèn cho họ, đang gọi tên họ trong từng câu, Nam Mô Địa Tạng, Vương Bồ Tát, đang dùng công đức của mình để đắp lên con đường giải thoát cho họ, thì ánh sáng ấy không phải ánh sáng vật lý, mà là ánh sáng của niềm hy vọng, của sự được nương tựa, của lòng được yêu thương bằng năng lượng tâm linh thanh tịnh nhất. Đại chúng thân mến, năng lực tịnh hóa huyết thống bắt đầu từ đây, từ việc ta không bao giờ tu một mình. Ta tụng kinh, nhưng công đức ấy không nằm yên trong ta, nó lay động cả những tế bào của dòng họ. Những người đã mắt không còn thấy ta, người đã đi trong im lặng, người đã chìm trong luân hồi nhiều đời, nhưng vẫn mang chung cùng chúng ta một dòng máu. Năng lực chuyển nghiệp khởi từ chính tâm người hiện tiền, bởi vì chúng ta là mắt xích cuối cùng của cả chuỗi nghiệp lực tổ tiên. Khi mắt xích cuối chuyển, cả chuỗi chuyển. Đó là lý do mà khi đại chúng tụng Kinh Địa Tạng, đừng bao giờ nghĩ rằng con tụng cho con. Như vậy là nhỏ quá, hẹp quá, và chưa đúng tinh thần của kinh. Hãy tụng với tâm lớn, tâm rộng, tâm hiếu, tâm thương, tâm nguyện. Con xin dâng công đức này cho cha mẹ đời này và nhiều đời, cho ông bà tổ tiên, cho những người đã dựng nên thân này, cho những nghiệp duyên từng bảo bọc con và cả những nghiệp duyên từng làm con khổ. Khi tâm thành thì công đức chảy ra như dòng suối, khi hồi hướng thì ánh sáng truyền qua từng đời. Rồi điều kỳ diệu bắt đầu xảy ra, những việc trong gia đình bỗng trở nên thuận hơn, những mâu thuẫn bất hòa bỗng dịu lại. Người già trong nhà ít bệnh hơn, con trẻ dễ dạy hơn, tính nóng của người thân dần giảm lại. Những điều trước đây cứ trắc trở, gãy đổ, nghẹt lại, bỗng có đường thông. Đó không phải là trùng hợp. Đó là kết quả của sự chuyển nghiệp của cả dòng họ, được bắt đầu từ một người biết mở một cánh cửa. Đại chúng thử nhìn lại những gia đình bất hòa nối tiếp nhau qua nhiều đời, những dòng họ mang bệnh kỳ lạ giống nhau, những đời nối đời nghèo đói, nghiện ngập, chia ly, chết yểu, tai nạn. Những thứ ấy không phải ngẫu nhiên,
đó là dấu tích của nghiệp lực truyền đời chưa được tịnh hóa. Nhưng điều tuyệt vời nhất mà Kinh Địa Tạng trao cho chúng ta là nghiệp truyền đời không phải phán quyết bất biến. Nó giống như vệt mực trong nước, nếu ta đổ thêm mực, nước đen hơn, nhưng nếu ta đổ nước sạch, nước sẽ nhạt dần, rồi trong trở lại. Và người có khả năng đổ nước sạch vào bể nghiệp ấy chính là người đang ngồi đây, đang thở, đang tụng kinh, đang có mặt trong đời này. Một người biết tu, biết trì kinh, biết hồi hướng, thì nghiệp của cả dòng họ như được thêm một dòng nước sáng. Ngày này qua tháng khác, tháng này qua năm khác, dòng họ ấy thay đổi thật sự. Đó là lý do tại sao trong các gia đình có người tu, thường sẽ thấy phúc đến nhanh hơn, vận sáng hơn, con cháu hiền hơn, mọi sự hanh thông hơn. Không phải vì người tu ấy giỏi, mà vì họ đang tịnh hóa dòng nước của cả gia tộc bằng tâm. Cho nên đại chúng ơi, phần đầu tiên này, điều quan trọng nhất là mỗi khi chúng ta tụng kinh Địa Tạng, đừng nghĩ ta chỉ đang đọc lời kinh. Ta đang chạm vào một dòng chảy tâm linh, nối dài từ đời này sang đời khác. Ta đang rửa nghiệp cho những người đã khuất. Ta đang nâng đỡ những người đang sống. Ta đang mở đường cho những người sẽ sinh ra trong mai sau. Ta đang làm cho cả dòng họ được nhẹ đi. Và nếu đại chúng cảm nhận được sức mạnh nhiệm màu này, nếu đại chúng muốn tiếp tục nhận những bài pháp giúp cuộc sống mình sáng rõ từng ngày, nếu đại chúng muốn mỗi bước chân của mình trong đạo đều có sự soi sáng của nhân duyên lành, xin mời đại chúng hoan hỷ nhấn nút đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, để không bỏ lỡ bất kỳ bài pháp nào có thể làm thay đổi nghiệp đời mình và cả gia tộc mình. Phần 2. Khi tâm con cháu chuyển thì nghiệp lực tổ tiên cũng chuyển. Đại chúng thân mến, chúng ta vừa đi qua phần đầu tiên, nói về năng lực hồi hướng công đức cho dòng họ trong nhiều đời nhiều kiếp. Giờ đây, tôi xin được dẫn đại chúng bước sang phần thứ 2, một phần rất quan trọng, vì nó trả lời câu hỏi tại sao chỉ cần một người trong dòng họ chuyển tâm thì cả gia tộc lại bắt đầu chuyển nghiệp. Đây không phải triết lý, đây không phải ẩn dụ, đây là một sự thật rất vi diệu mà Kinh Địa Tạng nhiều lần nhắc tới và người hành trì lâu năm có thể cảm nhận rất rõ ràng. Đại chúng thân mến, trong vũ trụ này không có nghiệp nào đứng một mình, không có số phận nào tự vận hành một cách cô độc. Mỗi người chúng ta đang sống trong sự tác động qua lại của vô số nhân duyên, mà trong đó mạnh nhất chính là nhân duyên huyết thống. Giữa ta và gia tộc mình tồn tại một mạng lưới nghiệp lực như những sợi chỉ vô hình nối kết từng đời, từng người, từng hơi thở, từng hành động. Cho nên, khi tâm ta chuyển, cả mạng lưới ấy cũng rung lên sự chuyển động. Tôi muốn đại chúng hình dung thế này, nghiệp lực truyền đời giống như một hồ nước lớn mà mỗi thành viên trong dòng tộc là một giọt nước đang hòa vào đó. Nếu hồ nước ấy đục vì nghiệp xấu, thì mỗi giọt nước chảy vào sẽ bị nhuốm màu đục ấy. Nhưng nếu có ai đó bắt đầu lọc nước, bắt đầu đổ vào hồ ấy những dòng nước trong những năng lượng sáng, những công đức lành, thì hồ nước ấy dần nhạt đục và trở nên sạch hơn. Chỉ một người bắt đầu, nhưng lợi lạc lại đến cho cả hồ. Đó chính là lý do mà trong Địa Tạng Bồ Tát Bổn Nguyện Kinh có nói, một người tu, cả nhà hưởng phúc, một người làm ác, cả nhà chịu liên lụy. Có người hỏi tôi rằng, thầy ơi, tại sao con tu mà gia đình con bỗng yên ổn hơn? Tại sao con trì kinh mà những người con thương trở nên nhẹ tính hơn, an lạc hơn? Tôi nói, vì dòng năng lượng nơi con đang thay đổi và dòng họ của con đang được hưởng nhờ. Người nào thường xuyên trì kinh Địa Tạng sẽ thấy một điều rất rõ, nhiều chuyện trước đây trong nhà cứ trục trặc mãi, nhưng từ khi mình tu, tự nhiên chúng như được gỡ ra từng chút một. Đó không phải lý trí, đó là sự vận hành của nghiệp. Khi tâm con cháu chuyển, khi ta chịu nhìn lại lỗi mình, khi ta chịu sửa, khi ta chịu mở lòng từ bi, khi ta chịu buông bỏ phiền não, thì ta đang làm điều mà nhiều đời trước của ta đã không làm được. Có những nghiệp tổ tiên gây ra mà ta chưa từng thấy, chưa từng biết, nhưng ta vẫn đang gánh. Và cũng có những điều ta đang làm hôm nay mà tổ tiên chưa từng có cơ hội thực hiện, tụng kinh, hiểu pháp, phát tâm lớn, giữ giới lành. Cho nên, khi ta tu, ta đang làm thay phần mà tổ tiên chưa làm kịp. Tâm ta chuyển một phần, nghiệp họ chuyển một phần. Tâm ta sáng một phần, bóng tối của họ giảm một phần. Tâm ta mềm một phần, oán nghiệp truyền đời được nới lỏng một phần. Đó là mối liên kết không thể cắt rời. Đại chúng biết không, nhiều người đi xem phong thủy, đi cúng sao, đi cầu an, đi giải hạn, đều mong gia đình bình an, dòng tộc yên hòa, con cháu phát đạt. Nhưng không ai hiểu rằng phong thủy mạnh nhất, bùa chú mạnh nhất, nghi lễ mạnh nhất chính là sự chuyển tâm của một người đang còn sống.
bởi vì nghiệp lực không nghe lời cầu xin, nhưng nghiệp lực lại nghe lời chân thật từ trái tim đang biết quay về điều thiện. Khi một người con trong gia đình thành thật sám hối, thành thật tụng kinh, thành thật phát nguyện hành thiện, thì công đức ấy lan ra rất xa, lan qua nhiều tầng, lan đến cả những đời đã khuất từ lâu. Điều kỳ diệu là tổ tiên cũng chờ đợi điều đó. Có những dòng họ mang nghiệp rất nặng, bởi vì tổ tiên từng làm điều không lành trong những đời rất xa, mà nay nghiệp ấy đổ lên con cháu. Nhưng từ cõi vô hình, họ không thể tự sửa, họ cần một người trong dòng tộc có duyên với đạo, biết mở một con đường sáng. Người đó có thể là đại chúng đang nghe Pháp ở đây, người đó có thể là chính ta. Khi ta bắt đầu tu, thì ta chính là nhân tố chuyển hóa mà cả dòng họ đang chờ đợi. Tôi nói điều này không phải để đại chúng tự hào, mà để thấy trách nhiệm, vì có khi cả một dòng họ chỉ có đúng một người có đủ phước duyên để cầm kinh Địa Tạng trên tay, để hiểu được lời Phật, để nhận ra nghiệp lực. Một người đủ duyên, nhưng là duyên của bao đời vun bồi. Một người tụng kinh, nhưng ánh sáng ấy là từ bao kiếp cha mẹ tổ tiên đã gieo hạt. Ta là người trổ quả. Khi ta tu, ta đang giúp họ trổ ra quả lành. Nhiều vị hỏi tôi, thầy ơi, con tu mà sao nghiệp con còn nặng? Tôi nói, không phải chỉ nghiệp con, mà là nghiệp của cả dòng họ đang tụ lại trên con để chờ chuyển hóa. Một người có duyên tu thường là người gánh phần nghiệp lớn nhất trong gia đình, nhưng cũng chính người ấy có khả năng chuyển nghiệp lớn nhất. Giống như cây nến cháy sáng nhất là cây nến chịu lửa nhiều nhất, người tu cũng vậy. Khi tâm ta khởi thiện, nó như thắp một ngọn lửa ấm lan đi. Một chút hỷ xả của ta cũng làm tổ tiên nhẹ đi một chút. Một lần ta không tranh cãi vô ích, tổ tiên ta giảm được một phần nghiệp sân. Một lần ta biết nhẫn nhịn, gia tộc ta trút được một phần oán khí. Một lần ta hồi hướng, nhiều linh hồn trong dòng họ được nâng lên cảnh giới tốt hơn. Một lần ta ăn chay, gieo phước lành, cả nhà được hưởng phước. Một lần ta lễ lạy, sám hối, tâm của người khuất được an. Cho nên, việc ta tu không bao giờ là việc riêng của ta, không có chuyện còn tu cho con. Con tu là con đang tu cho cả 100 năm trước, cả 100 năm sau, cả những người con chưa gặp và những người con chưa từng biết mặt. Đại chúng thấy không, chỉ cần một bóng đèn bật sáng trong một căn phòng tối, thì bóng tối rút lại. Trong dòng họ cũng vậy, chỉ cần một người mở tâm sáng, cả một trường khí nghiệp bắt đầu thay đổi. Khi ta chuyển tâm, cả dòng họ chuyển theo. Và nếu đại chúng muốn tiếp tục lắng nghe những phần sâu hơn, rộng hơn, nhiệm màu hơn về tịnh hóa, huyết thống và hành trì kinh Địa Tạng, xin hoan hỷ nhấn vào nút đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi bài pháp mới đều có thể đến với đại chúng đúng lúc, nâng đỡ tâm linh của cả gia đình mình. Phần 3. Hiếu đạo là gốc của mọi sự tịnh hóa huyết thống. Đại chúng thân mến, chúng ta đã cùng nhau đi qua 2 phần quan trọng để thấy vì sao một người tu có thể chuyển nghiệp cho cả dòng họ. Và vì sao tâm của con cháu chính là điểm khởi đầu cho sự chuyển hóa của tổ tiên. Giờ đây, tôi xin mời đại chúng bước sang phần thứ 3, phần mà tôi luôn xem là trái tim của toàn bộ giáo lý Địa Tạng, đó chính là hiếu đạo. Nếu có một từ duy nhất để gom lại toàn bộ nguyện lực của Địa Tạng, Vương Bồ Tát, thì từ ấy chính là hiếu. Và nếu có một cánh cửa để mở ra con đường tịnh hóa, huyết thống một cách trọn vẹn nhất, thì cánh cửa ấy cũng chính là hiếu. Hiếu không phải là hình thức, hiếu không phải chỉ là cúng dỗ, thắp nhang dâng mâm cơm hay lễ nghĩa bên ngoài. Hiếu mà Địa Tạng dạy là một năng lượng tâm linh, một loại tâm rốt ráo, mạnh đến mức có thể xuyên qua 6 nẻo luân hồi. Vớt lên những linh hồn đang chìm đắm trong khổ ách, chỉ vì họ là cha mẹ, ông bà, thân nhân của mình trong vô lượng kiếp. Kinh Địa Tạng ghi rất rõ, nếu có người con nào hiếu thuận, chỉ cần đem một niệm lành hướng về cha mẹ, thì phước ấy lan đến tận các cảnh giới tối tăm. Một niệm thôi, thưa đại chúng, một niệm, nhưng niệm ấy phải xuất phát từ tâm hiếu chân thật, tâm thương chân thật, tâm biết ơn chân thật. Bởi vì tâm hiếu mạnh hơn mọi oán nghiệp, tâm hiếu mềm nhưng không gì phá được, giống như nước mềm mà xuyên đá, như ánh sáng yếu nhưng phá tan bóng tối. Kẻ ác có thể bị nghiệp trói, nhưng người có hiếu thì nghiệp phải lùi. Đại chúng thử nghĩ xem, giữa cuộc đời này, ai là người đã tạo ra ta, ai đã gánh nghiệp cùng ta? Ai đã từng chịu thay ta? Ai đã từng khóc vì ta? Ai đã từng mệt vì ta? Ai đã từng hy sinh cả cuộc đời để ta có thể bước đi được vài bước đầu tiên? Cha mẹ đời này đã vậy, thì cha mẹ nhiều đời trước còn sâu hơn, rộng hơn và chịu khổ vì ta nhiều hơn gấp 100 lần. Cả dòng tộc ta đã từng bảo bọc ta trong vô lượng kiếp, để trong vô số đời ta không lạc mất thân người.
Cho nên, khi ta tu, mà nhất là khi ta tụng kinh Địa Tạng, ta đang trả hiếu bằng cách cao quý nhất, giúp họ thoát khổ, giúp họ nhẹ nghiệp, giúp họ vượt quan ải luân hồi. Tịnh hóa huyết thống không bắt đầu bằng lời nguyện lớn lao, mà bắt đầu từ sự trở về với hiếu tâm. Một người có hiếu là một người biết trân trọng nguồn cội. Một người biết trân trọng nguồn cội là người biết rằng mình không phải tồn tại một mình. Và khi ta sống không phải cho riêng ta, mà sống để đỡ dòng họ mình, ta mới có đủ năng lượng để làm những điều chuyển nghiệp thật sự. Đại chúng có nhận ra điều này không? Những gia đình nào con cháu hiếu thảo, thường rất ít oán nghiệp kéo dài. Những dòng họ nào giữ được lễ nghĩa với người đã khuất, thường rất ít tai nạn, bất ngờ. Những nhà nào con cháu biết kính trên nhường dưới, thường rất ít mâu thuẫn khó gỡ. Điều đó không chỉ là đạo đức, đó là dấu hiệu của việc nghiệp đang được hóa giải. Ngược lại, nơi nào hiếu suy giảm, sự đổ vỡ bắt đầu tăng lên. Khi hiếu mất, gia tộc khó còn ánh sáng. Có những người nói, con có tu, nhưng sao gia đình con không thay đổi? Tôi hỏi, con có hiếu không? Bởi vì tu mà không hiếu, thì công đức đi một nửa. Người hiếu mà không tu, thì phước vẫn có. Nhưng người vừa tu vừa hiếu, thì năng lực ấy như hai dòng ánh sáng hòa vào nhau, mạnh đến mức nghiệp truyền đời cũng phải chuyển hướng. Tâm hiếu là cây cầu nối giữa người sống và người đã khuất. Người sống tu mà hồi hướng bằng hiếu tâm, thì cha mẹ nhiều đời lập tức nhận được. Họ cảm được, họ biết được, và họ nhờ được. Tâm hiếu giống như ngọn đèn giữa đêm đen. Người sống thắp đèn, người mất thấy đường. Người sống cúng dường, người mất được phước. Người sống sám hối, người mất được an. Người sống mở lòng, người mất được nương vào từ trường ấy để nhẹ nghiệp. Đại chúng thử nhắm mắt lại mà nghe tôi nói điều này. Nếu bây giờ, trong cõi vô hình, có cha mẹ hay ông bà nhiều đời của ta đang chịu khổ, chỉ cần họ thấy ta tụng lên một câu Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát, tâm họ đã mềm lại. Và nếu họ thấy ta tụng kinh bằng tâm hiếu chân thành, họ sẽ rơi lệ. Bởi vì có ai trên đời này thương họ đến mức đi tìm họ trong cõi tối, gọi tên họ qua từng lời kinh, dẫn họ ra khỏi khổ đau bằng chính công đức của mình. Đó là hiếu. Tịnh hóa huyết thống không phải chuyện huyền bí, nó là hệ quả tất yếu khi một người con mở tâm hiếu. Khi ta thương tổ tiên bằng sự tu tập, nghiệp của họ tan giống như băng tan dưới ánh mặt trời. Khi ta nhớ đến nguồn cội bằng công đức, năng lượng xấu trong gia tộc được gỡ dần. Khi ta hành trì kinh Địa Tạng với tâm hiếu, dòng họ ta được nâng lên một tầng, rồi một tầng nữa, rồi một tầng nữa. Đại chúng có biết tại sao khi tụng kinh Địa Tạng, nhiều nhà bỗng hết cãi vã, nhiều gia đình hết bệnh vặt, nhiều người hết mộng xấu, nhiều trẻ nhỏ hết quấy khóc? Vì đó là dấu hiệu của việc nghiệp gia tộc được tịnh hóa, và gốc của tất cả sự tịnh hóa ấy chính là hiếu. Cho nên, nếu đại chúng tụng kinh mà không khởi tâm hiếu, thì kinh như không thấm. Nhưng nếu đại chúng chỉ cần một niệm hiếu chân thật, thì chỉ cần một buổi tụng thôi, năng lượng đã thay đổi rồi. Và nếu đại chúng cảm được phần pháp này, nếu đại chúng muốn tiếp tục nắm trọn 6 phần còn lại, những phần sẽ đi sâu hơn nữa vào bí mật chuyển nghiệp của huyết thống khi hành trì kinh Địa Tạng, xin hoan hỷ nhấn vào nút đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Để hành trình tu tập của đại chúng không gián đoạn, không đứt duyên và luôn được nâng đỡ bằng những bài pháp đúng thời. Phần 4: tịnh hóa huyết thống bằng năng lực sám hối chân thật. Đại chúng thân mến, khi chúng ta đi sâu vào nghĩa lý thâm mật của Địa Tạng, chúng ta sẽ thấy một điều hết sức vi diệu. Tịnh hóa huyết thống không phải chỉ đến từ những thời khóa tụng đều đặn. Không phải chỉ xuất phát từ số lượng thời kinh nhiều hay ít, mà cốt lõi nằm ở sự sám hối chân thật. Sự cúi đầu thật lòng, sự dám nhìn vào những gì tổ tiên ta, gia tộc ta và chính ta còn chưa gột được. Năng lực của sự sám hối không phải là năng lực của những lời nói suông, mà là sự chuyển hóa tận đáy lòng, là sự rung động phát sinh khi trái tim chạm đến sự thật. Sám hối là gốc của mọi sự thanh lọc và cũng là chiếc chìa khóa mở ra cánh cửa hóa giải những khổ đau truyền đời còn đang nằm sâu trong huyết mạch. Khi chúng ta tụng kinh Địa Tạng, mỗi câu mỗi chữ đều phóng ra một thứ lực rất mềm nhưng thẩm thấu, giống như giọt nước chảy xuyên qua đá. Cái lực ấy là lực của trí tuệ và từ bi, hai năng lượng mà nghiệp không thể chống lại. Nhưng đại chúng thử nghĩ xem, nếu người tụng kinh tâm còn đầy ngăn tre, đầy tự cao, đầy những điều không dám đối diện, thì năng lượng từ kinh khó mà thấm sâu vào nơi tăm tối nhất của dòng họ. Muốn soi sáng nghiệp lực của tổ tiên, trước hết phải soi sáng chính mình. Muốn chuyển dòng nước đen trong nguồn, trước hết phải múc bỏ lớp bùn lắng nơi đáy.
Đó chính là lý do tại sao trong kinh Địa Tạng, Đức Phật luôn nhấn mạnh sự thiết tha, sự chân thật, sự chí thành của người trì tụng. Ngài không yêu cầu chúng ta hoàn hảo, không yêu cầu chúng ta ngồi xuống là tâm thanh tịnh ngay lập tức. Nhưng Ngài yêu cầu chúng ta phải thật, thật với khổ đau, thật với lỗi lầm, thật với những gì đang còn méo mó trong tâm và trong gia tộc. Chính cái thật đó, cái cúi đầu đó, cái âm thầm đó, lại là cội nguồn của năng lực sám hối làm rung động cả ba đời huyết thống. Khi đại chúng sám hối, điều quan trọng không phải là lặp đi lặp lại con xin sám hối như một khẩu hiệu. Cái quan trọng là cảm nhận được điều gì đó đang mềm ra, điều gì đó trong tim đang mở ra, điều gì đó từng nặng nề nay trở nên nhẹ nhàng. Năng lực tịnh hóa huyết thống phát sinh khi người tụng kinh dám nhìn vào những gì từng gây đau khổ cho dòng họ, dám thừa nhận những gì mình và gia đình mình đã lỡ gieo, lỡ gây, lỡ tạo. Dòng họ nào cũng có những nỗi đau giấu kín, những điều không muốn nhắc đến, những thứ mà mỗi lần chạm vào là nước mắt tự nhiên rơi. Nhưng chỉ khi mở toang cánh cửa đó, ánh sáng mới vào được. Có khi lỗi lầm không do ông bà chúng ta gây ra, mà do hoàn cảnh, xã hội, chiến tranh đói khổ. Có khi nghiệp không phải do cố ý, mà chỉ do sự thiếu hiểu biết. Nhưng dù nguyên nhân là gì, khi ta tụng kinh Địa Tạng với tâm sám hối, ta đang thay mặt cả dòng họ xin lỗi, chuộc lỗi và chuyển hóa. Ta đang kết nối với những gì đang còn mắc kẹt trong đời sống của các vị tiền nhân và dùng ánh sáng của sám hối để tháo từng nút thắt. Sám hối chân thật không phải chỉ có tác dụng với ta, mà tác dụng với cả những người hữu hình và vô hình trong gia tộc. Khi ta sám hối, ta đang gửi một tín hiệu vào trường năng lượng chung của gia tộc. Nếu ta làm đủ chân thành, trường năng lượng ấy thay đổi. Khi trường năng lượng đổi, nghiệp lực đổi. Khi nghiệp lực đổi, huyết thống được thanh lọc. Sự tịnh hóa không phải là một màn phép màu huyền bí, mà là một tiến trình chuyển hóa tự nhiên khi những gì cũ được nhìn thẳng và gỡ bỏ. Đại chúng có bao giờ thấy rằng có những nỗi buồn trong mình không hiểu từ đâu đến, có những lo âu mình chưa từng trải qua mà vẫn tồn tại. Có những ám ảnh mà mình chưa từng tạo nghiệp nhưng vẫn như đeo trên vai. Đó có thể là dấu vết của nghiệp truyền đời. Và cũng chính vì thế mà sám hối chân thật có giá trị lớn đến mức không nói hết được. Khi ta tụng kinh Địa Tạng và sám hối bằng trái tim, những lớp năng lượng nghiệp truyền đời ấy dần dần tan. Ta không cần biết từng chi tiết của nghiệp đó, chỉ cần ta mở lòng, nghiệp sẽ được tháo. Mỗi lần sám hối, đại chúng đừng xem đó là sự tự trách, đừng xem đó là sự hạ thấp mình. Đừng xem đó là sự đầy đọa tâm linh. Sám hối chân thật không tạo ra mặc cảm, nó tạo ra ánh sáng. Nó giúp ta nhẹ đi, giúp gia đình nhẹ đi, giúp dòng họ nhẹ đi. Nó giúp ta nối lại những gì đã đứt, hàn lại những gì đã rạn và xóa dần những vết thương mà cả trăm năm chưa ai chạm đến. Khi đại chúng quỳ xuống trước tượng Địa Tạng, đó không phải là cúi đầu trước một thần linh, mà là cúi đầu trước sự thật để được dẫn vào con đường thanh tịnh. Tịnh hóa huyết thống nhờ sám hối chân thật không phải là một ưu đãi đặc biệt cho những ai may mắn, mà dành cho tất cả những ai dám thật lòng. Không có dòng họ nào không cần thanh lọc, không có gia đình nào không có bóng tối. Nhưng cũng không có gia tộc nào không thể chuyển hóa khi có người trong dòng họ đứng lên, chịu trách nhiệm tâm linh cho cả nhà và dùng năng lượng của kinh Địa Tạng mà sám hối một cách chân thật. Khi nội tâm mở ra, huyết thống được tịnh hóa. Khi trái tim mềm ra, nghiệp lực mềm theo. Khi nước mắt sám hối rơi xuống, vô số chúng sinh thuộc về gia tộc ấy được gỡ xiềng xích. Và khi ta tụng kinh với cái tâm như vậy, Địa Tạng Bồ Tát liền gia hộ, thiện thần liền nâng đỡ, tổ tiên liền cảm ứng và gia tộc liền đổi thay. Nếu đại chúng muốn tiếp tục nhận những bài pháp sâu như thế này, muốn hiểu thêm về nghiệp truyền đời, tịnh hóa gia tộc, chuyển hóa đau khổ và khai mở trí tuệ theo tinh thần Địa Tạng, đại chúng hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên ngay bây giờ để không bỏ lỡ bất kỳ bài pháp nào có thể thay đổi cuộc đời mình. Chúng ta sẽ tiếp tục đi vào phần sau, nơi còn nhiều điều vi diệu hơn đang chờ được mở ra. Phần 5: chuyển hóa huyết thống thông qua năng lực phóng quang của Địa Tạng. Đại chúng thân mến, khi chúng ta trì tụng kinh Địa Tạng, có một hiện tượng tâm linh mà người xưa gọi là tịnh quang gia trì. Đó là năng lực phóng quang của Địa Tạng Bồ Tát, một thứ ánh sáng không phải của vật lý, không phải của nến, không phải của mặt trời, mà là thứ ánh sáng của trí tuệ và đại nguyện. Thứ ánh sáng có khả năng xuyên qua bóng tối của nghiệp, phá vỡ những năng lượng tắc nghẽn trong huyết thống và làm mềm những kết nghiệp kéo dài qua nhiều thế hệ.
Khi đại chúng hiểu sâu về năng lực phóng quang này, ta sẽ biết vì sao chỉ cần một người trong gia tộc trì kinh Địa Tạng với tâm chân thật, cả dòng họ có thể được nương nhờ. Trong kinh Địa Tạng, Đức Phật dạy rằng khi danh hiệu của Ngài được xưng niệm, khi hình tượng của Ngài được chiêm bái, khi những lời nguyện của Ngài được vang lên qua sự trì tụng, trừ ác đạo tất linh thuyên, nghĩa là các nghiệp ác, các sợi dây trói buộc, các năng lượng đen tối đều lặng xuống và co rút lại. Vì sao? Vì trong giây phút người trì tụng tiếp xúc với Địa Tạng, một luồng ánh sáng trí tuệ lớn phát khởi, và luồng ánh sáng ấy lan xuống nhiều đời gia tộc. Nếu đại chúng từng nghe câu một người tu, cả nhà được phước, thì khi hiểu về năng lực phóng quang của Địa Tạng, đại chúng sẽ biết câu đó không phải là lời nói hoa mỹ hay lời an ủi tâm linh. Nó là sự thật, một sự thật vận hành theo luật nhân quả, khi tâm của một người chạm vào ánh sáng. Trường năng lượng của họ thay đổi, khi trường năng lượng thay đổi, trường năng lượng của gia tộc cũng dao động theo, và khi sự dao động ấy đủ lớn, dòng nghiệp của cả dòng họ được nâng lên một tầng. Giống như khi một ngọn đèn sáng lên trong căn phòng tối, không cần phải chà rửa tường, không cần phải lay cửa, không cần phải gom hết bóng tối lại để quăng ra ngoài, chỉ cần ánh sáng xuất hiện, bóng tối tự động lùi. Ánh sáng của Địa Tạng cũng như vậy, nó không cần đấu tranh với nghiệp, nó không cần tranh cãi với những bóng tối truyền đời. Nó không cần phản biện lại những mô thức đau khổ đã ăn sâu trong huyết thống, nó chỉ cần xuất hiện, khi nó xuất hiện, mọi thứ cũ kỹ tự động nhả ra. Và ánh sáng đó xuất hiện khi đại chúng trì kinh với sự hiểu biết, sự chí thành và sự đặt trọn tâm mình vào từng chữ. Mỗi câu Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát là một tia sáng, mỗi đoạn kinh được tụng là một luồng sáng lớn. Mỗi lần ngồi xuống giữ trọn niệm là một vùng sáng được mở rộng trong tâm linh của cả gia tộc. Tịnh hóa huyết thống không xảy ra ở bề mặt mà ở tầng sâu, nơi ánh sáng trí tuệ chạm đến những phần mà bình thường ta không thể thấy. Có những gia đình mang nỗi buồn truyền đời, có người từ nhỏ đã cảm thấy dòng họ mình có gì đó nặng, có người lớn lên trong một bầu khí đau khổ mà không hiểu lý do. Những thứ ấy không phải là ngẫu nhiên, đó là dấu hiệu của nghiệp truyền đời chưa được hóa giải. Nhưng khi ánh sáng của Địa Tạng xuất hiện qua sự trì tụng, những sợi dây ấy yếu dần, những nút thắt ấy được thông, những đám mây mờ vẫn quẩn quanh trong gia tộc được gió từ bi thổi tan. Ánh sáng ấy không chỉ chiếu xuống những người đã mất, mà còn chiếu lên những người đang sống. Có gia đình sau một thời gian trì tụng, tự nhiên bố mẹ bớt nóng giận, anh chị em bớt bất hòa, doanh nghiệp trong nhà bỗng thuận lợi hơn, con cháu mở trí hơn, những người bệnh lâu ngày tự nhiên chuyển biến. Đó không phải là phép màu theo nghĩa thần thoại, đó là sự thay đổi của trường năng lượng dòng họ khi ánh sáng Địa Tạng can thiệp. Đại chúng thử hình dung, mỗi nghiệp lực truyền đời là một tầng mây dày. Khi một người trong dòng họ phát tâm tụng kinh, họ như một ngọn núi được mặt trời chiếu vào và ánh sáng từ đỉnh núi lan xuống thung lũng. Càng tụng, đỉnh núi càng sáng, thung lũng càng bớt tối. Và khi ánh sáng đủ lớn, cả vùng đất được soi chiếu. Không cần ai phải thắp đèn một mình trong bóng tối, vì ánh sáng từ một người đủ để lan ra toàn bộ. Đó chính là sức mạnh phóng quang của Địa Tạng. Nhưng để ánh sáng ấy mạnh nhất, đại chúng cần làm một điều rất đơn giản mà cũng rất thâm sâu. Thả tâm mình vào kinh, không tụng kiểu đối phó, không tụng kiểu cho xong, không tụng kiểu đếm số. Mà tụng như thể mình đang trực tiếp trò chuyện với Địa Tạng Bồ Tát, đang gửi gắm cho Ngài nỗi lòng của cả dòng họ. Đang đưa ánh sáng xuống tận nơi sâu nhất của huyết thống. Khi tâm hợp với kinh hợp với Địa Tạng, thì ánh sáng phát sinh. Ánh sáng ấy không do ta tạo, mà được kích hoạt từ đại nguyện của Ngài. Nguyện lực của Ngài là vô biên, nhưng cần cái chạm của tâm ta để mở ra. Cũng giống như mặt trời luôn chiếu sáng, nhưng ta phải mở cửa thì ánh sáng mới vào được. Cánh cửa ở đây chính là sự thành tâm của người trì tụng. Đại chúng thân thương, nếu bài pháp này có mặt trong đời sống của đại chúng, nếu những điều tôi đang nói chạm vào trái tim, nếu đại chúng muốn tiếp tục hiểu về dòng nghiệp gia tộc, về ánh sáng tịnh hóa huyết thống và về năng lực Địa Tạng trong việc chuyển hóa cuộc đời, tôi mời đại chúng đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên ngay bây giờ. Mỗi lần đại chúng nhấn đăng ký là thêm một duyên lành để ánh sáng Địa Tạng lan rộng và để những bài pháp sâu sắc được gửi đến kịp thời. Chúng ta sẽ tiếp tục đi vào phần 6, nơi những bí mật về việc chuyển nghiệp của cả ba đời đang chờ được khai mở. Phần 6 chuyển nghiệp ba đời nhờ năng lực hồi hướng trong kinh Địa Tạng. Đại chúng thân thương, khi nói đến tịnh hóa huyết thống, chúng ta không thể bỏ qua một pháp môn vô cùng quan trọng, hồi hướng.
Đây là điểm then chốt mà nhiều người trì tụng kinh Địa Tạng chưa hiểu hết. Vì sao một thời kinh có thể cứu độ không chỉ cha mẹ hiện đời mà cha mẹ nhiều đời? Vì sao một lời nguyện thành tâm có thể chuyển nghiệp không chỉ cho chính ta mà cho cả những người không còn hiện diện nơi cõi này? Câu trả lời nằm ở năng lực hồi hướng, một sức mạnh bí mật vận hành theo luật nhân quả nhưng mang bản chất vô cùng nhiệm màu. Hồi hướng không phải là tặng phước một cách đơn giản, không phải kiểu mình có bao nhiêu thì chia bớt cho người khác. Hồi hướng là một cơ chế tâm linh hòa tan công đức vào dòng nghiệp chung của những người mà ta nguyện hướng đến. Khi ta trì kinh Địa Tạng rồi hồi hướng, ta đang mở một con đường cho ánh sáng công đức chảy về phía gia tộc mình. Và khi ánh sáng ấy chảy đúng hướng, nghiệp lực sẽ mềm lại, những gút thắt bị kéo căng qua nhiều đời bắt đầu được tháo ra. Nhưng muốn hồi hướng có lực, đại chúng phải hiểu rằng hồi hướng không nằm ở lời nói, mà nằm ở năng lượng của lời nói. Một câu hồi hướng đọc nhanh cho đủ, cho xong, cho có, thì năng lượng ấy rơi xuống như một hạt bụi. Còn hồi hướng bằng một trái tim biết thương, biết tri ân, biết nhận lỗi, biết thấu hiểu, biết hướng về những người đã khuất, thì lời hồi hướng đó trở thành một dòng nước lớn, có sức cuốn đi những khổ đau tích lũy hàng trăm năm. Khi ta nói, con xin hồi hướng cho ông bà cha mẹ nhiều đời, đó không phải là một câu văn, đó là một lời mở cánh cửa. Cánh cửa ấy nối ta với những người đã từng yêu thương ta, từng hy sinh cho ta, từng tạo cơ hội để ta được sống trong kiếp này. Có thể có những người trong gia tộc từng gây lỗi lầm, có thể có những người từng gieo nghiệp nặng. Nhưng cũng có những người đã sai lần hy sinh cả đời mà không ai biết. Có những cụ ông, cụ bà đã từng vì gia đình mà chịu đau khổ đến mức mang nghiệp xuống mộ. Những nghiệp ấy, nếu không hóa giải, thì đời con cháu phải gánh phần dư chấn. Đây là lý do tại sao trong kinh Địa Tạng, Đức Phật nói rõ, khi người còn sống chịu tu, chịu làm lành, chịu tụng kinh, chịu hồi hướng, thì cả thân tộc đều được lợi ích. Không phải do ưu đãi, mà vì luật nhân quả chấp nhận sự thay đổi khi có năng lượng thiện lành mạnh hơn, năng lượng nghiệp. Đại chúng hãy hình dung một hồ nước lớn bị đục. Không ai biết nước đục từ bao giờ. Có thể do cơn mưa bùn từ quá khứ, có thể do con suối nào đó mang đất cát xuống. Nhưng nếu ta liên tục đổ vào hồ những dòng nước trong, ngày này qua ngày khác, thì dù không làm gì khác, hồ nước vẫn sáng dần, trong dần sạch dần. Đó là cách hồi hướng vận hành. Không cần biết lỗi từ ai, từ đời nào. Chỉ cần ta mang ánh sáng của Địa Tạng đổ vào dòng nghiệp ấy, thì bóng tối tự khắc phải lùi. Có người nói, con tụng kinh đã lâu mà gia đình vẫn chưa đổi. Nhưng đại chúng ơi, nghiệp ba đời không phải là một đống bụi mà ta chỉ cần thổi một cái là sạch. Có những nghiệp giống như tảng đá trăm năm nằm dưới suối. Không phải vì ta đổ nước trong mà tảng đá biến mất ngay, nhưng nó sẽ mòn, nó sẽ mỏng dần, nó sẽ tan. Chỉ cần ta kiên trì. Hồi hướng là sự kiên trì ấy, là sự nhẹ nhàng ấy, là sự nối kết ấy. Trong nhiều gia đình, chỉ cần một người chịu hồi hướng là đủ để cả dòng họ thay đổi. Ta thường nghĩ chuyện tâm linh phải cần nhiều người cùng làm, nhưng sự thật không phải vậy. Một người chân thành còn mạnh hơn 100 người làm lấy lệ. Một người đặt trọn trái tim vào từng câu kinh, từng lời nguyện, còn mạnh hơn một dòng họ tụng cho có hình thức. Khi ta hồi hướng, ta đang nói với ông bà, con hiểu rồi. Con thay mặt gia tộc xin sám hối, xin lắng sạch, xin chuyển hóa. Khi ta hồi hướng, ta đang nói với những người đã mất, nếu có điều gì còn khiến quý vị vướng lại, xin hãy nương nhờ công đức này mà bước qua. Khi ta hồi hướng, ta đang nói với chính mình, con chấp nhận trách nhiệm tâm linh cho gia đình. Và kỳ lạ thay, khi ta nhận trách nhiệm, ta lại được giải thoát. Đại chúng thử nhớ lại những lúc mình tụng kinh, rồi cảm thấy cổ họng nhẹ hẳn, hơi thở thoải mái, tâm bình an dịu xuống. Đó không phải ngẫu nhiên, đó là tín hiệu cho biết một phần năng lượng của dòng họ vừa được giải tỏa. Có khi ta không biết ai được lợi, có khi ta không biết chuyện gì vừa xảy ra, nhưng ta biết một điều gì đó trong gia tộc đã thay đổi. Hồi hướng cũng giống như gửi ánh sáng đến những nơi mà mắt ta không thấy. Ta không biết ánh sáng ấy đi đâu, nhưng ta biết nó đang lan. Ta không biết ai đang nhận, nhưng ta biết có người được lợi. Ta không biết nghiệp gì được tháo, nhưng ta biết có sợi dây vừa được nới. Chính vì vậy, trong mỗi thời tụng, đại chúng đừng bỏ qua hồi hướng. Đó là phần quan trọng không kém tụng kinh. Thậm chí đôi khi còn quan trọng hơn, vì hồi hướng chính là đưa công đức đến đúng nơi cần đến, đúng người cần nhận, đúng nghiệp cần chuyển. Và đại chúng ơi,
Nếu đại chúng thấy những bài pháp như thế này giúp mình hiểu sâu về nhân quả, về gia tộc, về chuyển nghiệp ba đời, thì tôi xin đại chúng hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên ngay bây giờ. Nhấn một cái là đủ tạo duyên lành để đại chúng không bỏ lỡ bất kỳ bài pháp nào có thể xoay chuyển đời mình và đời gia tộc. Chúng ta sẽ tiếp tục bước sang phần 7, nơi tôi sẽ nói về một sự thật rất ít người biết, vì sao chỉ cần một người trong gia đình thay đổi thì cả huyết thống thay đổi theo. Đây là phần vô cùng quan trọng và tôi sẽ nói thật kỹ trong đoạn tiếp theo. Phần 7, chỉ cần một người trong gia đình tỉnh thức là cả huyết thống được cứu. Đại chúng thân thương, đây là phần mà tôi muốn đại chúng lắng nghe bằng cả trái tim, vì nó là chìa khóa quan trọng nhất để hiểu được toàn bộ sức mạnh tịnh hóa huyết thống khi trì kinh Địa Tạng. Rất nhiều người hỏi tôi, thưa thầy, con chỉ có một mình tụng kinh, cả nhà chẳng ai tu, chẳng ai hiểu, chẳng ai tin. Như vậy, công đức có lan ra cho gia đình con không? Và tôi luôn trả lời rằng, chỉ cần một người trong gia đình tỉnh thức là đủ để cả huyết thống được cứu. Chỉ một người thôi, nhưng thật sự tỉnh, thật sự tu, thật sự mở trái tim. Đại chúng ơi, trong mỗi dòng họ luôn có một người mang nhân duyên đặc biệt, người đó giống như hạt giống giác ngộ đã từng phát nguyện trong quá khứ. Có thể người ấy sinh ra với nhiều nỗi đau hơn người khác, có khi khổ liên tục, có khi gặp thử thách hết lần này đến lần khác. Có khi không được bình yên như anh em mình, có khi tự hỏi sao cuộc đời mình nặng quá. Nhưng chính những người gánh nhiều nghiệp nhất lại là người có khả năng mở đường tâm linh cho cả gia tộc. Vì sao? Vì họ là người có duyên với ánh sáng, họ là người có khả năng nhìn thấy sự thật, họ là người có lòng muốn chuyển hóa. Khi một người trong gia đình bước lên con đường tu, bước lên con đường hiểu đạo, họ không chỉ chuyển nghiệp của riêng mình mà đang kéo cả dòng họ đi lên. Trong gia tộc nào cũng có những mảnh năng lượng tích lũy qua nhiều đời, có phần sáng, có phần tối. Và đôi khi, bóng tối ấy nặng tới mức cả dòng họ bị ảnh hưởng, con cháu dễ bệnh, dễ nóng giận, dễ gây gổ, dễ nghèo khó, dễ gặp trắc trở, dễ sinh tật, hoặc dễ gặp chuyện không may. Nhưng chỉ cần một người biết tụng kinh Địa Tạng, biết sám hối, biết hồi hướng, biết thương, ánh sáng bắt đầu lan. Một giọt ánh sáng xuất hiện trong bóng tối không thể làm gì. Một cây nến thắp lên trong căn phòng kín, bóng tối lập tức lùi về sau. Điều kỳ diệu của ánh sáng không phải nằm ở số lượng, mà ở bản chất. Ánh sáng không cần đông. Ánh sáng chỉ cần có mặt, và người tỉnh thức đầu tiên trong gia đình chính là cây nến ấy, là giọt sáng ấy, là người cắm ánh sáng đầu tiên vào nghiệp lực của dòng họ. Khi người ấy trì kinh Địa Tạng, trường năng lượng của họ thay đổi trước. Khi trường năng lượng thay đổi, nghiệp lực gia tộc bắt đầu chuyển theo. Đó là một quy luật, chứ không phải may rủi. Trong nhiều dòng họ có những người mang năng lượng rất tốt, nhưng vì họ không biết cách chuyển hóa nên năng lượng tốt ấy nằm im, không phát ra được. Còn một người chân thành tụng kinh, tuy đời sống chưa hoàn hảo, nhưng trái tim họ có đủ mái mở, có đủ niềm tin, có đủ sự kết nối, họ trở thành điểm bùng sáng. Và từ điểm bùng sáng ấy, năng lượng lan ngược về tổ tiên, lan ngang sang người thân và lan xuống đời con cháu tương lai. Có những dòng họ sau khi một người bắt đầu tu, các biến cố giảm hẳn. Có những gia đình đang lục đục, bỗng nhiên mềm xuống. Có những người bị nghiệp nặng, tự nhiên chuyển giảm. Có những căn bệnh kỳ lạ trong gia tộc tự nhiên lắng lại. Có người tự nhiên bớt nghiện rượu, bớt cáu giận, bớt gây chuyện. Đó là do năng lượng của người tỉnh thức đang thẩm thấu vào hệ thống nghiệp của cả gia tộc. Và năng lượng đó có lực là nhờ kinh Địa Tạng. Bởi kinh Địa Tạng là bản kinh thuộc về tầng gốc của nghiệp lực. Địa Tạng không phải chỉ cứu một người. Ngài cứu theo hệ thống, Ngài cứu theo đường dây huyết thống, giống như ánh sáng đi từ gốc rễ lan lên cành lá. Khi một người trì tụng thật sự, Địa Tạng sẽ nhìn vào người ấy và gia hộ cho toàn bộ hệ năng lượng mà người ấy thuộc về. Người đó giống như một đầu mối của gia tộc, khi đầu mối sáng, toàn bộ mạng lưới sáng theo. Đại chúng cứ hình dung, trong một gia đình, chỉ cần một người ngồi xuống và thở thật sâu, cả căn nhà có thể dịu lại. Trong một dòng họ, chỉ cần một người giải nghiệp, cả hệ thống sẽ nhẹ hơn. Trong một tập thể, chỉ cần một người an tĩnh, bầu khí chung sẽ ổn định hơn. Đó là vì năng lượng của con người luôn kết nối với nhau qua tâm thức, qua lời nói, qua hành động. Khi một mắt xích thay đổi, cả chuỗi thay đổi. Cho nên khi một người trong gia đình phát tâm trì kinh Địa Tạng, họ không bao giờ tu một mình. Họ đang đi cùng ông bà đã khuất, đi cùng cha mẹ đang sống, đi cùng con cháu chưa sinh ra.
đi cùng cả dòng họ. Người ấy trở thành điểm tựa tâm linh cho gia tộc. Người ấy là phước của tổ tiên. Là cơ hội cho cha mẹ, là ánh sáng cho anh chị em, và là chỗ nương cho con cháu đời sau. Nếu đại chúng đang đọc những dòng này, rất có thể chính đại chúng là người mang trọng trách ấy. Không phải ngẫu nhiên đại chúng có duyên biết đạo, không phải ngẫu nhiên đại chúng quan tâm đến tịnh hóa huyết thống. Không phải ngẫu nhiên đại chúng nghe được bài pháp này, đó là tiếng gọi của dòng họ gửi đến đại chúng, nhờ đại chúng mở cánh cửa đầu tiên. Và tôi nói thật lòng, chỉ cần đại chúng tu cho chân thật, không cần phô trương, không cần ép ai, không cần tranh luận, chỉ cần mình sáng là đủ để cả nhà được sáng. Nếu bài pháp này đang lay động trái tim đại chúng, nếu đại chúng thấy được vai trò của mình trong việc cứu cả dòng họ, tôi mời đại chúng hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên ngay bây giờ để không bỏ lỡ những bài pháp tiếp theo, vì phần 8 và phần 9 sẽ đi sâu vào những điều còn thâm mật hơn. Chúng ta sẽ bước tiếp, vì sao công đức từ một người có thể vượt qua mọi chướng ngại trong gia tộc. Phần sau vô cùng quan trọng. Phần 8. Sự chuyển hóa nghiệp duyên gia tộc qua hạnh nguyện Địa Tạng. Đại chúng thân mến, khi tôi nói đến nghiệp duyên gia tộc, nhiều người hay nghĩ rằng đó là thứ gì rất xa xôi, rất mơ hồ, rất khó nắm bắt. Nhưng thật ra, nghiệp duyên của một dòng họ không nằm ở đâu xa, nó nằm ngay trong đời sống của từng người chúng ta, trong hoàn cảnh, trong số phận, trong cách chúng ta phản ứng, trong những điều lặp đi lặp lại qua nhiều thế hệ. Có những gia đình đời này đến đời kia luôn dính vào bệnh tật, có dòng họ mãi vướng vào nghèo khó, có người sinh ra đã chịu bất an, sợ hãi, ám ảnh không lý do. Và rồi, khi ta nhìn sâu, ta hiểu, tất cả đều là sự nối dài của những dấu ấn nghiệp lực mà tổ tiên chưa kịp chuyển hóa. Đại chúng ơi, nghiệp không phải hình phạt, mà là năng lượng chưa hoàn thiện, và trì tụng kinh Địa Tạng chính là một trong những phương cách sâu nhất, rộng nhất, hiền lành nhất để giúp những năng lượng ấy hoàn thiện, lắng xuống, sáng ra. Địa Tạng Vương Bồ Tát không chỉ cứu khổ những chúng sinh dưới địa ngục, mà còn cứu khổ chính những người đang sống trong cuộc đời này, dù thân còn ở dương gian, nhưng tâm thì bị trói buộc bởi bóng tối của nhiều kiếp. Khi chúng ta trì tụng danh hiệu Ngài, trì tụng kinh của Ngài, năng lực từ bi của Địa Tạng giống như một dòng nước mát chảy xuyên qua từng tầng nghiệp thức, từng lớp ký ức, từng nỗi sầu muộn mà tổ tiên tích lũy. Không phải chỉ cha mẹ, ông bà, mà nhiều khi là những người trong dòng họ mà chúng ta chưa từng biết mặt. Nhưng nghiệp, dù là của ai, khi đã liên kết thành một dòng chảy gọi là huyết thống, thì đều ảnh hưởng đến ta. Vì vậy, khi đại chúng trì tụng với tâm thành, là ta đang góp phần làm thanh lọc cả một dòng chảy lớn đang nuôi dưỡng chính đời mình. Tôi thường ví năng lực tịnh hóa nghiệp duyên gia tộc giống như ta dọn một hồ nước đã bị vẩn đục hàng trăm năm. Lúc đầu nước rất tối, ta không thấy gì, nhưng mỗi câu kinh giống như một giọt sáng, 1000 giọt sáng, ánh nước bắt đầu thay đổi. 1.000.000 giọt sáng, sâu thẳm của hồ bắt đầu trong, và rồi một ngày, ta nhìn xuống đáy mà không còn sợ hãi. Đó là ngày nghiệp duyên gia tộc được chuyển hóa, đó là ngày tổ tiên được an lành. Đó là ngày chúng ta nhẹ đi, những người sau ta nhẹ đi, và dòng họ bước vào một vận mới. Khi đại chúng trì tụng kinh Địa Tạng trong thời gian dài, có những hiện tượng rất lạ xảy ra nhưng rất thật. Trong gia đình tự nhiên hết xung đột, những người khó tính trở nên mềm lại, những đứa trẻ bướng bỉnh trở nên an ổn. Những chuyện không may mắn ngừng lại, thậm chí người trong nhà bỗng trở nên biết thương nhau hơn, biết giữ lời hơn, biết sống có trách nhiệm hơn. Tất cả những điều ấy không phải do một phép màu bên ngoài mang tới, mà là do dòng nghiệp cũ được hóa giải, dòng nghiệp mới được gieo lành. Đại chúng ơi, không có điều gì linh thiêng hơn việc thấy gia đình mình dần thay đổi, thấy ánh sáng len vào nơi mà trước đây chỉ toàn mệt mỏi và bất an. Trong kinh, Địa Tạng từng phát nguyện rằng nếu chúng sinh trong cõi Diêm Phù Đề có thể nghe danh, thấy hình sinh lòng kính ngưỡng, thì mọi loại nghiệp chướng của họ đều được tiêu trừ. Điều này không có nghĩa là Ngài làm thay nghiệp cho ta, mà Ngài giúp ta mở cửa, để sức mạnh thiện lành có thể đi vào nơi trước đây bị che phủ. Khi chúng ta trì kinh Địa Tạng, ta đang mở cánh cửa đó không chỉ cho chính ta, mà cho cả một dòng họ. Và cánh cửa, một khi đã mở, ánh sáng sẽ đi vào, nghiệp sẽ tan, tâm sẽ sáng, gia tộc sẽ đổi vận. Đại chúng có để ý không? Những gia đình nào chịu thực hành, chịu tụng kinh, chịu hướng thiện, thường đi lên từ từ nhưng rất chắc. Vì sao? Vì khi nghiệp gia tộc được tịnh hóa, phước báu có chỗ bám. Phước không thể trụ trong tâm người nóng giận, trong nhà có nhiều khẩu nghiệp,
trong gia đình, đầy nghiệp sát hay đầy những oan kết từ đời trước. Nhưng khi kinh địa tạng được trì tụng đều đặn, những điều ấy tự nhiên lắng xuống như bùn rơi về đáy hồ. Và khi bùn lắng, nước trong, khi nước trong, ánh sáng phản chiếu. Tôi mong đại chúng hiểu một điều, trì kinh địa tạng không phải là để cầu xin điều gì, mà để thanh lọc một dòng chảy. Khi dòng chảy ấy trong, mọi điều tốt đẹp tự khắc đến. Có người sau một thời gian trì tụng, tự nhiên làm ăn hanh thông. Có người cảm thấy tâm của mình bình an kỳ lạ. Có người tự nhiên bớt bệnh. Có người bỗng biết yêu thương cha mẹ hơn. Có người hóa giải được mâu thuẫn tưởng như không thể gỡ. Tất cả những thay đổi ấy đều là biểu hiện của sự chuyển hóa nghiệp duyên gia tộc. Và đại chúng ơi, nếu chúng ta đang có mặt trong giây phút này, đang được nghe Pháp, đang có cơ hội thực tập, thì đó đã là dấu hiệu rằng dòng họ của ta đang bước vào giai đoạn chuyển mình. Bởi nếu nghiệp nặng, ta không có duyên nghe Pháp. Nếu tâm bị che phủ, ta không khởi được thiện niệm. Thế nên hãy biết trân trọng từng phút giây này. Hãy biết ơn tổ tiên, vì dù mang nghiệp, họ vẫn trao cho ta đời sống. Và hãy dùng chính đời sống ấy để hồi hướng lại cho họ bằng cách trì tụng kinh địa tạng với tất cả sự chân thành. Đến đây, tôi xin được nói với đại chúng một điều vô cùng quan trọng. Nếu đại chúng muốn hiểu sâu hơn về nhân duyên, nghiệp quả, chuyển hóa, hãy nhớ nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Vì đó là nơi tôi sẽ tiếp tục chia sẻ những bài pháp có thể giúp cả gia đình đại chúng bước sang một trang mới của đời sống tâm linh, phước đức và an lạc. Chúng ta sẽ bước vào phần thứ 9, phần cuối cùng, nơi sức mạnh tịnh hóa huyết thống đạt đến chiều sâu tối thượng, nơi tâm và nghiệp hòa tan trong ánh sáng của Địa Tạng Vương Bồ Tát. Phần 9 chiều sâu tối thượng của năng lực tịnh hóa huyết thống. Đại chúng thân mến, chúng ta đã cùng nhau đi qua 8 phần của bài pháp về năng lực tịnh hóa huyết thống khi trì kinh Địa Tạng. Giờ đây, tôi mời đại chúng bước vào phần cuối, nơi tôi muốn chia sẻ chiều sâu tối thượng, nơi mà toàn bộ công đức, trí tuệ, từ bi và tâm hiếu được hội tụ, nơi mà năng lực tịnh hóa huyết thống đạt đến trạng thái viên mãn nhất. Trong suốt quá trình trì tụng, sám hối, hồi hướng, hiếu đạo, phóng quang, năng lượng của chúng ta không chỉ tác động đến hiện tại, mà còn kết nối với quá khứ và mở ra tương lai. Từng lời kinh, từng câu niệm, từng ánh sáng từ bi đều góp phần kiến tạo một dòng năng lượng tròn đầy, chảy qua huyết thống, xua tan nghiệp lực, nuôi dưỡng tâm lành. Khi một người tu hành chân thành, toàn bộ dòng họ, dù sống hay đã khuất, đều hưởng lợi từ năng lượng ấy. Và điều kỳ diệu là không cần phải phô trương, không cần phải ép buộc, chỉ cần chân thành, kiên trì và nhất tâm, ánh sáng của Địa Tạng tự lan tỏa và chuyển hóa mọi nghiệp lực. Chiều sâu tối thượng của tịnh hóa huyết thống chính là khi chúng ta nhận ra rằng mọi đau khổ, mọi nghiệp lực, mọi ràng buộc trong gia tộc đều có thể được hóa giải nhờ lòng hiếu. Nhờ sự sám hối, nhờ sự trì tụng, nhờ hồi hướng và nhờ ánh sáng từ bi của Địa Tạng. Không còn phân biệt sống, chết, quá khứ, hiện tại hồng trần, cõi âm, tất cả đều được kết nối trong một dòng năng lượng hiền từ. Khi tâm ta trong sáng, công đức lan rộng, thì nghiệp lực của gia tộc nhẹ nhàng tan biến, giống như sương mai tan dưới ánh mặt trời, giống như băng tuyết tan khi gặp ánh sáng dịu dàng. Đại chúng ơi, hãy để tôi nhắc lại một lần nữa, chỉ cần một người trong gia đình tu hành chân thành, cả huyết thống có thể chuyển hóa. Một người biết hiếu, một người biết sám hối, một người biết hồi hướng, một người biết trì kinh, một người biết mở lòng, chính là điểm khởi đầu của phép lạ gia tộc. Và khi chúng ta nhìn thấy kết quả này, ta sẽ thấy rằng công đức và từ bi không còn là khái niệm trừu tượng nữa, mà là năng lượng sống động, tác động trực tiếp đến từng thành viên trong dòng họ, từ quá khứ đến tương lai. Đây là chân lý sâu sắc mà Địa Tạng Vương Bồ Tát đã dạy. Mọi sự thay đổi bắt đầu từ một trái tim chân thành, từ một con người tỉnh thức, từ một ý nguyện kiên định. Khi đại chúng cảm nhận được điều đó, mỗi niệm lành, mỗi câu kinh, mỗi ánh sáng từ bi đều trở thành một phép màu sống động, làm thanh lọc huyết thống, làm dịu lòng người, làm sáng tâm hồn, làm nở hoa từ bi nơi mỗi chúng sinh. Và đại chúng ơi, nếu trong suốt bài pháp này, từng lời từng chữ chạm đến trái tim đại chúng, nếu đại chúng cảm nhận được năng lực diệu kỳ của Địa Tạng trong việc chuyển hóa huyết thống, tôi mời đại chúng nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên ngay bây giờ để không bỏ lỡ những bài pháp tiếp theo. Để mỗi phút giây tu hành, trì tụng, sám hối và hồi hướng của đại chúng đều trở thành dòng năng lượng liên tục giúp gia tộc, giúp bản thân và giúp những chúng sinh chưa biết đến ánh sáng. Hãy nhớ, mỗi lần nhấn đăng ký là gieo một duyên lành, một ánh sáng mới,
một năng lực chuyển hóa mới cho chính đại chúng và cả dòng họ. Mọi sự bắt đầu từ một người, nhưng kết quả có thể lan tỏa vô hạn. Đại chúng hãy trở thành người ấy, hãy mở trái tim mình, hãy tiếp tục trì kinh với lòng hiếu, với tâm sám hối và với ánh sáng từ bi của Địa Tạng. Khi đó, huyết thống được tịnh hóa, tâm được thanh thản và cả dòng họ sẽ bước vào ánh sáng của trí tuệ và từ bi vô tận.